Một tách trà thơm bên ngoài ban công, góc nhà ai một ngày đầu đông vang lên tiếng em khúc khích cười. Nhạc mấy nhành hoa em cài lên tóc, ngón chạm cây nằm còn trong góc. Hôm nay ngày vui ơi là vui. Người ta hỏi em sao mãi không yêu một ai, sao không một ai cạnh bên đưa đón em mỗi ngày, mà em hồn nhiên em cứ ngây ngô vậy thôi. Em có câu trả lời của riêng em vui vì đối với em là đóa hoa đẹp nhất.